Bà thấy đỡ nhiều chưa bà? Hôm nay bà thấy khỏe nhiều rồi. Bà khỏe hơn là cháu cũng mừng rồi. Hôm qua bà đau bụng mà cháu thấy sốt ruột quá. Bà không sao đâu. Mà hôm qua cháu không ngủ được à? Cả đêm bà cứ thấy trằn trọc mãi. Cháu cũng mất ngủ một chút bà. Cháu cứ suy nghĩ mãi về lời anh John anh ấy nói. Anh ấy bảo cháu quay lại trang trại ấy bà. Cháu không biết nên tính như thế nào nữa. Cháu cứ suy nghĩ kỹ đi. Bà thấy cậu John cậu rất là tốt với cháu. Cháu cũng biết là như vậy bà. Mà có nhiều chuyện cũng khó xử và khó nói lắm bà. Cháu cứ suy nghĩ kỹ đi rồi trả lời cậu ấy cho cậu ấy đỡ mong chờ. Dạ vâng ạ. Mà hôm nay bà vẫn còn mệt như này, bà cứ nghỉ ngơi đi để cháu chăn lợn chăn gà với lại làm việc nhà giúp bà. Mà bà cũng khỏe rồi. Bà đang định đi mua một ít rau để về trồng. Bà vẫn còn mệt như này mà để cháu đi mua cho bà cứ nghỉ ngơi đi. Cháu đi thì cháu không biết chỗ họ bán đâu. Thế bà đi liệu có ổn không? Cháu sợ bà vẫn còn mệt đấy ạ. Bà đi được mà. Dạ vâng. Thế bà đi mua tí về bà cháu mình trồng nhé. Ừ. Để cháu đi làm việc nhà giúp bà. Thế cháu làm việc giúp bà nhé. Để bà đi chợ mua rau về với hai bà cháu mình trồng. Dạ vâng ạ. Thế bà đi chợ đi để cháu đi làm việc nhà. Ừ.
Và con dậy sớm đấy rồi. Hôm qua con không ngủ được à? Vâng, mẹ, con ngủ nước. Đêm qua con chẳng ngủ được. Mẹ uống nước đi. Thì mẹ xin. Có một số chuyện nên con suy nghĩ cũng mất ngủ mẹ. Thế này có chuyện gì hả con? Công việc của con lại gặp chuyện à? Nhưng mà con vừa mới gặp nạn xong, bây giờ con phải chú ý sức khỏe của mình. Có chuyện gì thì con cũng cứ từ từ giải quyết con ạ. Công việc của con thì cũng vẫn ổn thôi mẹ. Nhưng mà cũng có nhiều chuyện để phải suy nghĩ. Con đang nghĩ về vài chuyện riêng tư của con mẹ. Mẹ biết là thời gian này xảy ra rất nhiều chuyện đối với con. Thế có chuyện gì thì con hãy tâm sự với mẹ đi, để mẹ con mình cùng nhau chia sẻ. Có chuyện gì thì con cũng đừng suy nghĩ một mình mà hãy nói với mẹ đi, nói cho mẹ nghe. Chuyện là như thế này mẹ ạ. Những người công nhân làm ở trang trại của con ấy, có một người bị đuổi đi mẹ. Bị đuổi việc sao? Thế người trong trang trại của con thì con không đuổi thì ai có thể làm việc này chứ? Là Vân đấy mẹ. Là Vân sao? Đúng rồi mẹ. Con cũng thật bất ngờ khi mà biết Vân đã làm chuyện này. Mà tại sao Vân lại đuổi người của con đi? Tại sao con bé lại làm như vậy nhỉ? Mẹ cũng không hiểu con bé tại sao lại như thế nữa. Vân có nói là người không đáng tin. Và Vân nói là người đấy làm phiền cuộc sống của con. Con cũng không biết là trong quãng thời gian con làm trên trang trại đấy thì Vân đã đến khi nào. Con cũng chưa hề đưa Vân đến trang trại của con mẹ ạ. Vậy bây giờ mà không hiểu vì lý do gì mà Vân đã đuổi người của con đi như thế, thật sự con không thể chấp nhận được điều đấy. Thế thì con bé Vân này cũng khó hiểu thật. Mẹ nhớ là có lần con bé đã nói chuyện với mẹ là con đưa nó đã đến trang trại rồi, mà bây giờ con lại bảo con chưa từng đưa con bé đến trang trại. Thì không biết là con bé có ý gì nữa. Con nhớ là con chưa đưa Vân đến trang trại lần nào. Nhưng mà cho đến bây giờ thì thật sự con thấy Vân khó hiểu. Và cô ấy có những điều làm thật sự nó rất là tệ mẹ ạ. Thế có chuyện gì con nói rõ cho mẹ nghe được không? Mà người công nhân đấy có gì và làm điều gì không phải mà lại Vân lại làm những điều như vậy chứ? Mẹ có còn nhớ có lần con đã nói chuyện cho mẹ nghe là con đã giúp đỡ một cô gái có hoàn cảnh khó khăn về trang trại của con để làm việc không? Mẹ nhớ chứ. Mà có phải cô gái ấy tên là Tiểu Hoa không? Sao mẹ lại biết cô gái tên là Tiểu Hoa? Mẹ nhớ là có lần Vân đã nói chuyện với mẹ là ở trên trang trại của con có một cô gái tên là Tiểu Hoa. Và cứ mỗi lần nhắc đến cô gái ấy là mẹ cảm thấy là Vân rất là khó chịu. Và cô ấy có nói thêm với mẹ là con với cô gái ấy là có những cử chỉ hành động rất là thân mật, cho nên là Vân cảm thấy là rất là bực bội con ạ. Tại sao mà Vân này có thể biết được những điều đấy? À, con nhớ rồi. Hôm đấy thì con có đưa Vân về nhà. Thì trên đường đưa Vân về thì con cũng tình cờ gặp cô Tiểu Hoa đấy. Thì cũng là công nhân ở trang trại của con thôi. Nên là hôm đấy trời nắng rất là to, con đã đưa cô Tiểu Hoa về trang trại. Chắc là mọi chuyện bắt đầu từ lần đấy nên Vân mới hiểu nhầm mẹ ạ. Và có nói chuyện với cô gái tên là Tiểu Hoa đấy. Cuối cùng thì Vân đã đuổi cô ấy đi rồi mẹ ạ. Chuyện mà như thế mẹ thấy rất là bình thường. Mà tại sao lại Vân lại làm đến những chuyện như vậy được nhỉ? Thật sự là con cũng không hiểu lý do vì sao nữa. Nhưng mà từ khi Vân về bây giờ thì có lẽ là Vân cứ đè nặng chuyện tình cảm với con nên mới xảy ra chuyện như thế. Nhưng mà sau khi cô gái ấy rời đi rồi thì con cũng đi tìm cô ấy. Nhưng mà cũng không có thông tin gì mẹ. Con cũng muốn gặp lại cô ấy để hỏi xem lý do về như thế nào. Bởi vì lúc đấy con cũng chưa biết chuyện như bây giờ.
thật tình cờ là cho đến hôm con gặp nạn thì lại chính là cô ấy là người cứu con chứ không phải bà cụ kia đâu mẹ ạ. Thế à? Thế là Tiểu Hoa đã cứu con sao? Đúng rồi mẹ ạ. Thế mọi chuyện là xảy ra như thế nào, con kể rõ cho mẹ nghe xem nào. Thực ra mọi chuyện là như thế này mẹ ạ. Cô gái ấy thì từ trước đến giờ có hoàn cảnh rất là khó khăn, không có nhà ở và không có người thân để nương tựa, nên con đã giúp đỡ cô ấy về trang trại để ở. Sau đó Vân đến và nói những lời nói nặng lời với cô ấy phải rời đi. Nhưng cũng rất là may khi cô ấy rời đi thì cô ấy gặp được bà cụ đấy, bà ấy tốt, bà ấy đã cho cô gái Thương Hoa ấy ở nhà bà ấy. Và hôm con gặp nạn đấy cũng chính là cô ấy lên rừng lấy củi nên tình cờ đã thấy con ở đấy và đưa về nhà bà cụ. Nhưng mà cô ấy sợ là con mang ơn cứu mạng của cô ấy nên là cô ấy đã giấu con mẹ ạ. Chỉ có nói nhờ bà cụ nói rằng chính bà cụ là người đã cứu con. Nhưng mà khi con quay lại đấy để cảm ơn bà cụ ấy, thì con đã vô tình gặp cô ấy ở đấy và con nói chuyện với cô ấy. Cho đến bây giờ thì mọi chuyện nó phải rõ ràng mẹ ạ. Manzon này, mẹ nghĩ là dù là cô gái ấy trong hoàn cảnh nào đi chăng nữa thì mẹ cũng không đồng ý với việc mà Vân làm như vậy. Dù ai trong hoàn cảnh nào đi chăng nữa thì cũng vẫn được tôn trọng. Mẹ nói rất là đúng mẹ ạ. Và con cũng rất là hiểu điều đấy. Nhưng ngược lại thì với Vân thì Vân không bao giờ hiểu được điều đấy đâu mẹ ạ. Vân cứ nghĩ là con có tình cảm với cô gái đấy. Vân sợ con bị lợi dụng nên là Vân mới cư xử như thế đấy mẹ ạ. Thật sự là Vân đã chen ngang vào cuộc sống riêng tư của con quá nhiều rồi. Bây giờ đến cả công việc của con nữa. Không biết là sau này Vân sẽ làm những điều gì nữa. Con nói như vậy thì mẹ cũng đã hiểu được câu chuyện rồi. Con nghĩ là lát nữa con sẽ đi gặp Vân. Con cũng muốn nói rõ mọi chuyện với Vân luôn. Chứ con không thể nhìn người tốt bị đối xử như vậy được mẹ. Con làm như vậy là đúng đấy. Mà mẹ hôm nào mẹ cũng phải gặp Vân để nói chuyện với Vân. Chứ mẹ không thể nhìn Vân đối xử ích kỷ với người khác như vậy được. Dạ vâng. Con thật sự cảm ơn mẹ. Con cũng chỉ mong là mọi thứ không đi quá xa thôi. Còn thật sự thì con vẫn muốn giữ cái sự tôn trọng giữa con và Vân và hai bên gia đình mình nữa mẹ ạ. Mẹ hiểu ý của con. Nếu như một ngày người bên cạnh con không phải là Vân thì mẹ cũng sẽ ủng hộ con. Mẹ nói như vậy thật sự con cảm ơn mẹ rất là nhiều. Con uống nước đi. Thế hôm nay con có đi làm gì không? Công việc thì con không vội lắm. Bây giờ con sẽ gọi điện cho Vân và con sẽ đi gặp Vân để nói chuyện luôn mẹ. Thế thì con đi gặp con bé và nói chuyện. Vâng. Thì cứ bình tĩnh giải quyết con nhé. Mẹ cứ yên tâm đi, con cũng không phải là người nóng vội đâu. Vậy thôi, mẹ xem ăn sáng đi, con xin phép con đi luôn đây. Con đi đi. Alo Vân à? Khoảng độ 30 phút nữa anh hẹn em ở quán cà phê 202 nhé. Hôm nay anh cũng rảnh, anh cũng mời em đi cà phê rồi anh có chuyện này muốn nói với em luôn. Được rồi. Thế nhá, anh chào em. Đi trước. Để cho bà Quốc cháu chồng nhá. Dạ vâng ạ.
Bà ơi, chú hào này thì bao nhiêu lâu được thu hoạch hả bà? Nó khoảng 60 ngày. Thế bình thường là một mình bà cứ làm hết một vườn rau rộng như này à? Ừ. À dâu, con cháu ăn thì ăn, không ăn thì bà đem đi chợ. Thế thỉnh thoảng con cháu bà về lại lấy rau mang lên thành phố hả bà? Ừ. Có rau sạch ăn thì lúc nào cũng yên tâm hơn bà nhỉ? Ừ. Rau sạch mình không bón phân đạm phân giấc thì chỉ bón lót phân ấy thôi, phân sinh học thôi. Bà cũng thích có một vườn rau rộng như này á. Thế cứ về đây ở với bà được khác có vườn rau rộng. Bà ơi, bà có mệt không phải cháu cuốc cho bà? Bà đau chân bà không ngồi được đâu, cháu cứ dòng cho bà để bà cuốc. Dạ vâng ạ. Trồng nhiều này vừa ăn vừa đem đi chợ bán hả bà nhỉ? Mình ăn là chính. Bà ơi, bà mệt thì bà cứ về nghỉ ngơi đi ạ, để cháu làm cho. Thôi bà ngồi đây nói chuyện với cháu cho vui. Vâng, thế bà cứ ngồi nghỉ ngơi đi, bà vừa mới ốm xong ấy. Sức khỏe của bà cũng chưa ổn đâu nên là bà cứ để cháu làm thôi. Bà làm được ít thì ngồi động viên cháu. Còn nó mọc nhanh thật đấy. Biết cháu chồng nó cho bà đi về nhé. Vâng ạ, bà cứ về trước đi ạ. Nếu trồng xong rồi cháu tưới nhá. Vâng. Bà cứ đi về trước đi ạ.
hôm nay mình cũng phải nói chuyện một lần với Vân để cho nó rõ ràng mọi chuyện. Vân đúng là một người mưu mô và xảo quyệt. Mình không thể tin được là cô em này có thể làm chuyện này được. Chào em nhé. Em ra bàn ngồi chờ thì chỉ đang kiểu là của bạn đúng không? Hello, chào anh. Mẹ em đâu chưa? Anh cũng vừa tới được em ngồi. Em uống gì gọi chưa? Em hỏi anh ạ. Thì hôm anh gặp nạn, em muốn gặp anh nhưng mà anh lúc nào cũng bận công việc. Hôm nay em cũng gặp được anh rồi, không biết sức khỏe của anh bây giờ như thế nào rồi? Cảm ơn em hỏi thăm, anh ổn rồi. Chỉ là những vết thương ngoài da thôi. Bây giờ thì sức khỏe của anh thì không có gì đáng ngại hết. Với lại em không cần phải lo về điều đấy đâu. Sức khỏe của anh ổn rồi thì em cũng mừng rồi. Mà hôm nay sao anh lại mời em đi cà phê này? Anh thấy lạ quá. Thực ra thì hôm nay anh mời em đi cà phê cũng để có chuyện này muốn nói rõ với em làm luôn. Em cứ bình tĩnh lại. Hơi nước nghỉ nhé. Xin Mà sao nó mơ nhé. Có trái đồ nước đi, xong rồi là anh sẽ nói chuyện với em. Có chuyện gì vậy anh Dôn? Sao trông anh có vẻ nghiêm trọng vậy? Vân này, anh muốn hỏi em một chuyện duy nhất thôi. Nhưng mà hôm nay anh muốn nghe câu trả lời thật lòng từ em. Nghe nghiêm trọng vậy sao? Có chuyện gì vậy anh? Anh muốn hỏi em về chuyện của Tiểu Hoa, người con gái ở trang trại của anh mà em đã đến gặp. Anh Dôn anh nói gì vậy? Em chưa từng đến trang trại của anh một lần nào cả. Mà em cũng không biết cô gái đấy là ai cả. Vân này, mọi chuyện anh đã biết hết rồi. Cho nên bây giờ mà em vẫn còn định nói dối anh như vậy sao? Ý anh muốn nói là cô gái mà hôm anh đưa về đó sao? Thì ra đó là trang trại của anh à? Em chỉ đến để nói chuyện vui vẻ với cô ấy thôi, không có gì nghiêm trọng đâu anh ạ. Em bảo là nói chuyện vui vẻ với cô ấy sao? Cái mà em gọi là nói chuyện vui vẻ. Vậy tại sao em lại đuổi cô ấy đi? Tại sao em lại nói là cô ấy chen ngang vào hạnh phúc của anh và em? Em chỉ sợ mất anh thôi anh Dôn ạ. Em thấy ánh mắt của anh nhìn cô ta em hiểu hết. Em cũng biết không, dù có như thế nào đi nữa thì em không bao giờ được làm tổn thương người khác như thế. Mà anh Dôn này, em thật sự không thể chịu nổi khi người khác chen vào hạnh phúc giữa em và anh. Em chỉ muốn bảo vệ những thứ thuộc về mình thôi mà. Em có biết cô ấy là ai không? Cô ấy là người đã cứu mạng anh đấy. Anh nói sao? Cô ta đã cứu mạng anh sao? Đúng là như vậy. Chính cô ấy là người đã kéo anh ra khỏi dòng nước. Và cũng chính cô ấy là người đã băng bó và chăm sóc cho anh cả đêm. Cô ấy thậm chí còn nói dối rằng cô ấy không phải là người đã cứu anh. Em có biết vì sao không? Vì sao anh nói đi? Vì cô ấy khác em. Cô ấy không muốn làm phiền anh, cũng không muốn anh phải bận tâm như thế. Cô ấy không bao giờ léo đéo theo anh giống như em. Cô ta khéo thật. Cứu người mà vẫn biết cách khiến anh cảm động. Có lẽ cô ta làm như vậy để khiến anh mang ơn cô ta, để rồi anh đi tìm cô ta thôi. Cô ta cũng chẳng phải là tốt đẹp gì đâu. Đủ rồi ấy Vân ạ. Cô ấy không hề toan tính như em đâu. Cô ấy phải rời khỏi trang trại cũng chỉ vì em đã đến đấy và xỉ nhục cô ấy và đuổi cô ấy đi. Vậy bây giờ anh tin cô ta hơn em sao? Chỉ vì một cô gái nghèo không danh phận mà khiến anh quay lưng với em như vậy sao? Vân này, thật sự anh không nghĩ em là con người như vậy. Em luôn cho rằng mình là một người có tấm lòng tốt đẹp, nhưng mà lúc nào em nghĩ xấu về người khác. Điều đấy anh không thể chấp nhận được. Anh có biết cô ta đã từng bị chồng đuổi đi hay không? Một người đàn bà bị đuổi ra khỏi nhà vì lý do ăn trộm tiền và không sinh được con. Anh nghĩ cô ta có xứng với anh không? Xứng hay không với anh không phải là nằm ở chuyện tiền bạc hay là danh phận Vân ạ. Anh đang nghĩ sai hướng với anh luôn à? Cô ấy mất tất cả, nhưng cô ấy có lòng tự trọng và cô ấy vẫn sống tử tế.
Em có dám chắc là những điều mà em vừa nói có đúng là sự thật hay không? Em đã có toàn bộ thông tin về cô ta. Em tin chắc rằng những điều đó là sự thật anh ạ. Em trong người điều tra cô ấy á? Không hẳn là theo dõi. Em chỉ muốn hiểu hơn về những người ở xung quanh anh thôi. Vâng ạ. Em đang tìm hiểu quá sâu vào cuộc sống riêng tư của anh rồi đấy. Anh nghĩ những chuyện như thế này em nên dừng lại đi. Em mà cứ tiếp tục như thế này ấy, thì tình cảm giữa anh và em nó càng xa cách nhau thôi. Nó không tốt gì đâu em ạ. Em chỉ sợ mất anh thôi. Em sợ khi mà anh biết hết mọi chuyện thì anh sẽ không còn nhìn em như trước nữa. Em nói đúng luôn ạ. Bây giờ thì anh không thể nhìn em như trước được nữa. Và anh nói rõ cho em biết luôn là với anh chỉ coi em là em gái thôi. Còn ngoài sự tình cảm này ra thì anh không có tình cảm gì với em hết. Giữa anh và em không có gì gọi là tình yêu ở đây cả. Đây là lần cuối cùng mà anh nhắc cho anh hiểu. Hy vọng rằng những cái việc em làm như thế, anh mong em suy nghĩ lại và nên dừng lại đi. Như thế anh thấy đủ lắm rồi đấy. Anh John, sao anh lại nói như vậy? Anh muốn em phát điên lên sao? Anh ghét em đến như vậy à? Anh không ghét em Vân ạ. Nhưng mà anh thật sự thất vọng về những việc mà em đã làm với cô ấy. Cũng như những việc mà em đã làm với anh. Thật sự từ lúc em về đến bây giờ em đã thay đổi quá nhiều. Hoàn toàn như kiểu em biến thành một con người khác. Anh cảm giác như là tính cách của con người em không còn phải là một người tốt như trước nữa. Anh John, em không hề thay đổi gì cả. Những chuyện em làm cũng chỉ vì em yêu anh thôi. Anh nói như vậy, bây giờ anh muốn hai ta kết thúc như vậy sao? Vân này, anh chỉ muốn em biết là giữa anh và em chưa có gì để mà phải gọi là kết thúc cả. Anh chưa hề yêu em và anh cũng không có tình cảm với em. Anh vẫn chỉ coi em như là em gái của mình thôi. Nên em đừng suy nghĩ nhiều quá. Em chưa bao giờ nghĩ em là em gái của anh cả. Và em cũng không bao giờ muốn điều đó xảy ra. Tất cả những gì mà anh cần nói anh cũng đã nói rõ với em rồi. Còn em cứ nghĩ như thế thì anh cũng không biết phải làm thế nào cả. Nhưng mà Vân này, anh muốn nhắc lại cho em một lần nữa là em đừng bao giờ làm phiền đến cuộc sống của cô Tiểu Hoa nữa. Nếu mà em cứ tiếp tục làm như thế thì anh sẽ không bao giờ gặp em nữa đâu. Thôi, bây giờ anh có việc anh phải đi rồi. Em ngồi lại sau nhé. Anh John, anh đi đâu? Em còn chưa nói chuyện với anh xong mà. Anh John! Anh John! Anh không muốn tôi động đến cuộc sống của cô ta sao? Vậy thì tôi cứ động đấy. Để xem anh làm gì được tôi nào. Thì cũng trồng xong rồi. Bây giờ phải tưới nước đã, xong rồi là về còn dọn dẹp nhà cửa nữa. Chắc là bà đi sang nhà các cô chú để bảo bà không đi lấy thuốc được rồi.
Chào chú Triệu. Rất là khổ mình mới đại ổn. Vâng, cái công việc thì cũng ổn thôi. À, thời gian này thì anh đi đâu mà tôi gọi cho anh mà không liên lạc được. Thời gian này tôi có một chút chuyện xảy ra với tôi nên là cũng bị mất điện thoại chú Triệu ạ. Nên là cũng không còn số để liên lạc, thì khi tôi về nhà thì tôi cũng muốn là chạy ra cửa hàng nhưng mà công việc thì nó bận quá, với lại cũng có chú ở đây rồi nên tôi cũng yên tâm ấy. Thế là hôm nay tôi mới ra đây để xem hàng hóa ở sự cửa hàng mình được. Vâng, thì cái hàng hóa thì giao đi và nhập về tôi đã ghi đầy đủ trong sổ sách đây rồi. Thì, anh xem qua sổ sách đi. Rồi chú đưa tôi xem. Không vấn đề gì chú Triệu ạ. Chú ghi chép lại như thế này là quá cẩn thận và rõ ràng rồi. Cũng may là có chú giúp đỡ tôi trong quãng thời gian này, chứ không thì cửa hàng cũng không biết phải làm thế nào cả. Đây, bây giờ chú cứ cầm sổ sách rồi ghi chép đi. Vâng, thì sau một cái thời gian mà cửa hàng mình lâu đấy thì tôi đã liên hệ với anh Dũng là đã cho phun sơn là đánh bóng lại và phun sơn lại. Thì anh xem thấy có được không? Vừa nãy tôi cũng xem qua rồi. Thì làm như thế này rất là hợp lý chú Triệu ạ. Cái thời gian đấy thì cửa hàng mình nghỉ bụi bặm rồi cái lớp sơn nó hơi cũ ấy. Bây giờ bánh bóng như thế này thì giao tay khách hàng thì nó sẽ được đánh giá tốt hơn. Làm như thế thì tôi rất là hài lòng luôn. Còn cái gỗ ở dưới xưởng sản xuất ấy thì bây giờ có đủ để mà mình sản xuất cho tháng tiếp theo hả chú? Vâng, thế anh xem sổ sách ở đấy thì vừa rồi là cái khách hàng mà người ta đặt mua 50 bộ bàn ghế đấy thì là anh cũng đã biết rồi đấy, thì cái lượng gỗ ở dưới xưởng không còn đấy. Về cái vấn đề này thì cháu cũng đã nói với chú rồi, nhưng mà thời gian vừa rồi cháu xảy ra chuyện thì cũng không có thời gian để tìm cái lượng hàng. Đợt vừa rồi thì cháu cũng có gọi cho tất cả mối quan hệ của cháu rồi, nhưng mà bây giờ cái lượng gỗ ra để mình sản xuất thì nó hơi khó. Nhưng mà chắc là sang tuần cháu sẽ đi gặp đối tác mới và sẽ có hàng để sản xuất thôi. Ở dưới xưởng thì chắc là vẫn đủ để cho anh em làm đúng không? Rồi còn vấn đề đấy thì chú cứ yên tâm đi. Thì không biết là anh gặp cái vấn đề gì mà mất cái điện thoại thì không liên lạc được với anh thì Ra thì tôi có gặp một chút chuyện thôi, cũng không có gì đáng ngại đâu. Lát nữa thì tôi sẽ đưa số điện thoại của tôi cho chú. Nên là để có gì chú tiện liên lạc với tôi. Tôi bây giờ để tôi đi xem lại phòng. Tôi thấy như là hàng mình đang có mẫu mới sao ấy. Vì dưới xưởng sản xuất ra gửi cho tôi rồi và tôi chờ để xem. Tôi có muốn ra đây để xem trực tiếp luôn. vâng, anh cứ đi xem. Tôi cũng vừa kiểm tra qua rồi. Mọi thứ hoàn hảo, nhưng mà bộ bàn ghế này thì tôi nói là cái vấn đề thực xuất họ chi tiết họ làm cho kỹ hơn rồi đấy.
Vâng, thì cái mẫu lúc nãy anh vừa xem đấy thì vẫn là cái mẫu kỳ lân mà đã được điêu khắc tinh xảo hơn và đẹp hơn rồi. Thời gian này cửa hàng của mình như vậy thì cháu cũng rất là mừng rồi. Còn cháu biết là chú cũng rất vất vả trong quãng thời gian này, nhưng mà giờ công việc thì chú hãy cứ giúp cháu để cho anh em ở dưới xưởng và ở cửa hàng này làm cho nó tốt. Cháu thật sự là cảm ơn chú trong suốt quãng thời gian mà cháu xảy ra chuyện này. Còn về gỗ các thứ ấy thì cháu sẽ liên hệ và sẽ sớm có thôi. Có gì thì chú cứ gọi cho cháu. Xong là để cháu cho số điện thoại mới của cháu cho chú luôn. Xong là bây giờ thì chú cứ ở đây giúp cháu quản lý cửa hàng nhé. Cháu cũng có việc sẽ phải đi luôn. Chắc là cháu phải quay lại sau thôi. Thôi bây giờ cháu scan cháu đi luôn đây. Chú ở lại giúp cháu kiện cửa hàng nhé. Chào chú nhé. Cũng rất là may mắn khi mà có chú Triệu đã giúp đỡ mình trong suốt thời gian mà mình đi tìm cô Tiểu Hoa và mình bị gặp nạn. Nếu không thì cửa hàng của mình chắc cũng phải ngừng hoạt động mất thời gian đấy. Sự mình rất biết ơn của chú Triệu nữa. Bây giờ mọi thứ cũng ổn thỏa rồi, để không có gì phải lo lắng nữa rồi. Còn mỗi điều là cô Tiểu Hoa không biết có cùng mình quay trở lại trang trại hay không. Bây giờ mình cứ lên để thăm sức khỏe của bà San trước đã. Thì bà cũng chưa khỏi ốm, với lại để nói chuyện của cô Tiểu Hoa xem cô ấy đã suy nghĩ xong chưa. Tiểu Hoa ơi, Dạ, cháu đây ạ. về đây bà bảo. Vâng, ba về rồi ạ. Rồi ngồi đây đi ạ. Khá ơi, hôm nay mọi người có đi lấy thuốc không ạ? Có, hôm nay mọi người đi lấy thuốc hết rồi, bà cũng vừa sang đấy. Bà xem để thuốc, bà phơi cũng chuẩn bị khô rồi. Dạ vâng ạ. Thế bây giờ sao rồi? Cháu đã có quyết định về trang trại với cậu John không? Cháu sợ là cháu quay về sẽ khiến anh ấy phải khó xử. Anh ấy cũng có Vân là vị hôn thê của anh ấy rồi. Hôm trước anh ấy cũng nói là hai người họ gì, nhưng mà cháu vẫn sợ Vân hiểu lầm, mà cháu chỉ muốn lặng lẽ để cho hai người họ được hạnh phúc thôi. Cháu ngốc quá Tiểu Hoa. John nó bảo từ ngày cháu rời đi nó như người mất hồn ấy, nó đi tìm cháu ở khắp nơi. Nhưng mà cháu sợ cháu quay về thì sẽ làm ảnh hưởng đến anh ấy, sẽ có những chuyện không đáng xảy ra. Và Thế cháu sợ vị hôn thê của John đấy phải không? vâng, mà anh John cũng nói với cháu rằng anh ấy và cô Vân không có gì cả. Nhưng mà cháu thấy cô Vân yêu anh John lắm mà. Hai người họ cũng rất là xứng đôi nữa. Cháu rất là sợ cháu quay về đó thì
sẽ làm điều gì đó ảnh hưởng đến anh Jun và anh ấy phải là người chịu đựng tất cả mọi thứ thì cháu cảm thấy có lỗi lắm. Cậu ấy có tình cảm với cháu đấy, bà không bao giờ nhìn lầm người đâu. Bà ơi, cháu nghĩ là không có chuyện đó đâu bà ạ. Anh ấy chỉ là giúp đỡ cháu một chút thôi. Bởi vì anh ấy là một người rất là tốt bụng bà ạ. Cậu ấy nói nếu không có cháu ở bên thì cậu không tập trung, không làm được việc gì cả. Cho đến khi gặp được cháu thì bà thấy cậu ấy vui vẻ nữa hơn rất là nhiều. Cháu sợ khi cháu quay lại mọi người sẽ bàn tán. Cháu không muốn bản thân mình trở thành một người phá vỡ hạnh phúc của anh ấy mà. Cháu không thấy cậu ấy nói sao, cậu ấy không có tình cảm gì với cô gái kia đâu. Chỉ cần cháu quay lại với cậu ấy, trang trại với cậu ấy thôi. Nhưng mà bà ơi, bà ở đây một mình, cháu cũng rất là thương bà, cháu không nỡ để bà ở đây một mình đâu bà. Cháu không phải lo đâu, con trai của bà sắp về ở hẳn với bà rồi. Cháu cứ về trang trại với cậu ấy đi. Con trai của bà sắp về rồi ạ. Vậy thì tốt quá rồi. Cháu thật sự cũng rất là nhớ trang trại, nhớ khung cảnh bình yên ở nơi đó. Nhưng mà cháu không biết phải làm như thế nào nữa. Cháu cũng rất là sợ và Cháu đừng sợ, sau khi nói chuyện với cậu John, cậu ấy ra rất tốt. Bà tin rằng cậu sẽ bảo vệ được cháu. nhưng mà bà ơi, cháu cũng vẫn muốn ở đây với bà để giúp đỡ bà việc nhà với lại chăm sóc bà và Bà hiểu điều đó. Bà vẫn muốn cháu ở đây với bà, nhưng cháu nên nghĩ cho cậu John. Cậu ấy không có cháu ở trang trại thì cậu ấy không làm việc được. Nhỡ có việc gì xảy ra thì cậu ấy làm thế nào được? bà nói cũng có lý. Cháu thấy khó xử quá bà. Cháu đừng lo, bà vẫn còn khỏe mà bà tự lo được. Cháu cứ về trang trại đi, bao giờ rảnh thì về thăm bà. Bà ơi, nếu bây giờ cháu có muốn quay trở lại trang trại thì cháu chẳng biết liên lạc với anh ấy kiểu gì nữa. Cậu ấy có để số điện thoại ở đây cho bà, nếu có cháu có ý định quay lại thì bà sẽ liên lạc giúp cháu. Thôi để cháu suy nghĩ đã ạ. Em vô nè. Ừ. Cháu chào bà. Dạ chào cháu. Vô nước. Hai bà cháu đang làm gì vậy? Em nói chuyện một chút thôi. Cháu hôm nay quay lại đây để thăm bà với cô Tiểu Hoa bà. Bà thấy khỏe hơn nhiều rồi. Lần nào cháu đến đây cũng mang quà đến như này thì bà thấy ngại lắm. Không sao đâu bà. Cháu thấy bà vẫn còn ốm, cháu có mua một ít sữa thôi. Cô Tiểu Hoa uống nước. Bà cứ phải ăn uống nhiều vào để cho mau khỏe bà. Anh cho uống nước. Được rồi, tôi xin. Bà hôm nay cũng đỡ hơn nhiều rồi. Chắc là tôi cũng đỡ hơn. Cô Tiểu Hoa uống nước. Các cháu uống nước đi. Dạ vâng ạ. Cháu mời bà uống nước. Anh Vương Cháu- hôm nay có việc gì mà lại quay lại đây vậy? Hôm nay tôi quay lại đây thứ nhất là để hỏi thăm sức khỏe của bà. Thế lại tôi muốn xin phép bà để đón cô về trang trại. Không biết là cô có đồng ý để quay trở lại đây với tôi không?
Tôi thực lòng cũng muốn quay trở lại trang trại với anh John, nhưng mà bây giờ bà đang ốm, bà lại ở một mình nữa. Tôi không nỡ rời đi để bà một mình như vậy anh John ạ. Cháu muốn quay trở về trang trại với anh John thì cháu cứ về đi, bà ổn rồi, không phải lo cho bà đâu. Tiểu Hoa này, tôi cũng biết cô rất là khó xử. Với lại bà cũng đã có ơn với cô rất là nhiều. Nhưng mà bà đã nói như vậy rồi ấy, thì cô cứ quay về trang trại với tôi đi. Xong rồi tôi sẽ thường xuyên đưa cô đến đây để hỏi thăm sức khỏe của bà. Như thế cô sẽ yên tâm hơn. Cháu không phải suy nghĩ gì đâu, con trai của bà sắp về ở với bà rồi mà. Cháu nên về trang trại ở với cậu John để giúp cậu ấy, cho cậu ấy yên tâm. Cháu cảm ơn bà rất nhiều vì bà đã hiểu cho cháu. Thật sự thì từ ngày cô Tiểu Hoa rời đi, trang trại của cháu mọi thứ nó trống rỗng lắm bà ạ. Cảnh vật rồi những thứ cháu và cô Tiểu Hoa đã cùng nhau làm ở đấy nó cũng héo tàn đi thôi bà ạ. Cháu rất mong cô Tiểu Hoa có thể quay trở lại đấy để bắt đầu cuộc sống và có thể giúp đỡ cháu những công việc ở trang trại. Bà ơi, nếu cháu quay trở lại trang trại, bà có buồn không bà? Không sao đâu, bà không buồn đâu. Cháu cứ quay về trang trại giúp cậu ấy đi. Cháu thật sự thấy khó xử lắm bà ạ. Cháu không biết phải làm như thế nào nữa. Bà nhìn thấy hai cháu được ở bên nhau là bà thấy vui rồi. Dạ vâng ạ. Anh John, tôi thật sự cũng rất là nhớ trang trại. Nhưng mà nếu tôi quay trở lại đó thì có ảnh hưởng đến anh và cô Vân không? Tôi thật sự rất sợ cô Vân sẽ hiểu lầm tôi thêm một lần nữa và mọi chuyện sẽ không được giải quyết. Thì tôi sẽ rất là khó xử. Cô Tiểu Hoa này, chuyện đấy thì cô không phải lo đâu. Tôi cũng đã nói chuyện rõ ràng với cô Vân rồi. Cô Vân từ bây giờ cũng sẽ không dám đến trang trại của tôi nữa đâu. Cô cứ yên tâm đi, bởi vì trang trại là của tôi và công việc của tôi và cô Vân hoàn toàn khác nhau. Còn chuyện tình cảm giữa tôi và Vân thì tôi cũng đã nói chuyện rõ cho Vân và với cô cũng thế. Tôi với Vân không có gì để xảy ra cả, nên là cô cũng không phải lo ai hiểu lầm hay là như thế nào đâu. Tôi thật sự cũng chỉ muốn có một cuộc sống bình yên thôi. Nếu anh John đã nói như vậy rồi thì tôi sẽ đồng ý quay lại trang trại với anh. Được như thế thì tốt quá rồi. Cô cứ yên tâm đi. Lần trước tôi cũng không biết lý do là gì, nhưng mà bây giờ tôi đã biết hết tất cả mọi chuyện rồi. Sẽ không để ai mà làm phiền cuộc sống của cô nữa đâu. Bà ơi, cháu thật sự rất cảm ơn bà. Những ngày qua bà đã giúp đỡ cháu và cháu ở đây. Cháu thật sự rất là vui khi mà được ở với bà. Cháu cũng cảm ơn bà vì bà đã để cháu chăm sóc anh John ở tại nhà bà. Cháu biết ơn bà lắm bà. Bà hãy giữ gìn sức khỏe bà nhé. Rồi, bà cũng khỏe rồi, cháu cứ yên tâm về trang trại với cậu đi. Và thỉnh thoảng thì cháu về đây thăm bà. Dạ vâng ạ. Cháu cũng thật sự rất là buồn khi mà phải rời xa bà để về trang trại. Nhưng mà cháu cũng lo cho công việc của anh John mà. Bà hiểu cho cháu bà nhé. Rồi bà hiểu cho cháu giúp anh đi. Dạ vâng ạ. Bà ơi, cháu và cô Tiểu Hoa sẽ thường xuyên quay trở lại đây để thăm bà. Thật sự thì những ngày qua cháu cảm ơn bà rất nhiều. Bà là người đã giúp đỡ cho cháu và cô Tiểu Hoa nữa. Khi mà cháu đưa cô Tiểu Hoa đi rồi, cháu hy vọng bà cũng đừng buồn mà bà hiểu cho cháu nhé. Bà cũng có số điện thoại của cháu rồi. Nếu mà có chuyện gì thì bà cứ gọi điện cho cháu sẽ quay trở lại đây với bà bất cứ lúc nào bà cần.
cháu đã quyết định rồi thì cháu đi chuẩn bị đồ đi. Dạ vâng ạ. Vậy anh Tôn đợi tôi một lát, tôi đi chuẩn bị đồ nhé. Được rồi, cô Tiểu Hoa cứ chuẩn bị đồ đi. Xong rồi là chúng ta lên đường thôi. Bà ơi, đi chuẩn bị đồ ra. Cháu đi chuẩn bị đồ. Bà ơi, nào uống nước đi. Cháu uống. Cháu thật sự rất cảm ơn bà. Nếu không có bà thì cháu cũng sẽ không tìm được cô Tiểu Hoa như thế này. Bây giờ cũng cảm ơn bà đã nói đỡ cháu để cô Tiểu Hoa quay trở về trang trại với cháu bà. Bà hiểu mọi chuyện mà, lần này cháu đưa Tiểu Hoa đi, đừng để mọi chuyện hiểu lầm xảy ra với nó nữa. Đây là bộ quần áo mình mua cho anh Đôn. Mình cứ nghĩ là sẽ không gặp lại anh ấy nữa. Hy vọng là lần này về mình tặng anh ấy sẽ không chê. Bà ơi, bà uống nước đi. Uống đi, bà uống rồi. Cô Tiểu Hoa chuẩn bị đồ xong rồi à? Dạ vâng. Bà ơi, là cháu quay trở về trang trại đây bà. Và nhà giữ gìn sức khỏe bà nhé. Cháu xin phép đưa Tiểu Hoa về trang trại với bà. Bà cố gắng giữ gìn sức khỏe bà nhé. Cháu hy vọng là hai cháu sẽ giữ được cuộc sống tốt. Vâng, cháu cảm ơn bà. Cháu sẽ thường xuyên quay lại đây thăm bà và Thì cảm ơn thăm bà nha. vâng. Tôi cũng muộn rồi, chắc cháu xin phép, cháu đi luôn đây bà. Bà ơi, bà cho cháu ôm bà một cái nhé. Cháu sẽ nhớ bà lắm bà. Bà nhớ giữ gìn sức khỏe bà nhé. Bà hai cháu đi chuẩn bị cuộc sống nhé. Cháu đi ạ. Cháu xin phép bà, cháu đi đây ạ. Cháu đi nhé bà nhé. Thế hai đứa đi đường cẩn thận nhé. Bà cứ yên tâm, bà nhớ giữ gìn sức khỏe nhé. Cháu đi đây bà. Rồi, thì sao các cháu đi. Cháu đi đây. Hy vọng là Tiểu Hoa sẽ có cuộc sống tốt hơn. Hai đứa thật là đẹp đôi.